quên về thanh xuân, về những dấu yêu ban đầu, những âu lo cứ thế ngỏ qua tay. Ta thêm lần đôi mới và những ước ao đã từng ở một tầng mây khác riêng hai chúng ta. Thời gian cứ thế nhẹ trôi, dẫu em vài lần liên tiếp mà đêm đeo những mộng mơ, níu anh vào sâu mắt em. Chặng đường ta bước cùng nhau như thước phim lưu trong ký ức, cả thanh xuân ta đã dành cho nhau. Anh vẫn sẽ đưa tay về phía em chẳng chờ đợi điều gì, và anh vẫn sẽ đạp xe theo em vui vơi như xưa. Nhiều khi bó hoa cài bên cửa vẫn không lời nhắn gửi, dành cho em cả nước mắt đắm bên cạnh kia những nụ cười. 30 năm trong đời từng ngậm ngùi bao nhiêu điều tiếc nuối, nhưng nếu một lần có lẽ vẫn chọn cần trở tay em đến cuối, cùng với lên chuyện đời đến khi chỉ còn một điều để nói.